Bài tập về nhà cuối cùng, hãy sống thật hạnh phúc và tử tế. Hạn mục là mãi mãi. Hóa ra thanh xuân trôi qua nhanh đến thế. Chúng mình đã đi cùng nhau một đoạn đường đẹp nhất. Giờ thì ai cũng sẽ lớn. Chúng mình sẽ có những lối đi riêng, những mối quan tâm mới, những người đồng hành mới. Nhưng mà nếu được chọn lại thì mình vẫn muốn đi cùng các cậu, những người đã ở bên mình vào năm 17 tuổi rực rỡ. Với mình, các cậu là tuổi trẻ, là bình yên, là gia đình. Chúng ta đã cùng nhau lớn lên qua từng bài giảng, những lần thi cử, từng cuộc trò chuyện đầy ắp những mơ mộng. Sau này, mỗi người một hướng đi, nhưng mà ai cũng sẽ mang theo những gì đẹp đẽ nhất của thời học sinh, của thanh xuân. Sau này thì nhất định phải sống rất tốt nha. Nhất định chúng ta sẽ trở nên rực rỡ như ánh dương. Hãy bước đi trên con đường của mình với sự tự tin và dũng cảm. Và khi mà gặp khó khăn thì hãy nhớ rằng là mình luôn ở đây.